Lộ ảnh Trung Quốc đang bắt chước Mỹ xây dựng khu vực 51 để chế tạo vũ khí ở Tân Cương. 5 năm sau phán quyết về Biển Đông, Trung Quốc vẫn táo tợn và tuyên bố những yêu sách vô lý khiến nhiều quốc gia phẫn nộ. Tại Philippines, hàng trăm người biểu tình xuống đường yêu cầu Trung Quốc tôn trọng phán quyết của tòa trọng tài quốc tế. Liên quan đến căng thẳng Mỹ-Triều Tiên, chính quyền ông Kim Jong-un cáo buộc Mỹ sử dụng viện trợ nhân đạo với động cơ chính trị. Kết thúc Euro 2020, Thủ tướng Anh lên án nạn phân biệt chủng tộc. Tại Liên Hiệp Quốc, kêu gọi đảm bảo quyền chăm sóc sức khỏe sinh sản của người dân. Quay lại Haiti, cảnh sát nước này bắt giữ một nghi phạm chủ mưu vụ ám sát tổng thống. Các thông tin về môi trường, các nhà máy khí đốt ở châu Âu đang thải một lượng lớn khí metan gây hiệu ứng nhà kính ra ngoài môi trường. Miền Tây nước Mỹ hứng chịu đợt nắng nóng kỷ lục lên đến 54 độ C. Nhiệt độ khắc nghiệt tàn phá các vùng biển của Canada. Đã có tòa nhà chọc trời và trung tâm mua sắm lớn nhất Dubai tiếp tục chơi lớn với bể bơi sâu nhất thế giới. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị khán giả. Đây là FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu chương trình với thông tin, theo Sputnik, Trung Quốc đang xây dựng một căn cứ nằm sâu ở bên trong vùng hoang mạc rộng lớn, hẻo lánh và gần như là không dân cư sinh sống ở khu tự trị Tân Cương. Nhiều suy đoán cho rằng quân đội Trung Quốc có thể đã xây dựng một căn cứ bí mật tương tự như là khu vực 51 của Mỹ. Rất có thể Bắc Kinh đang cho phát triển các mẫu chiến đấu cơ và máy bay không người lái UAV thế hệ mới ở căn cứ này. Trung Quốc đang xây dựng một căn cứ nằm sâu bên trong vùng hoang mạc rộng lớn, hẻo lánh và gần như không dân cư sinh sống ở khu tự trị Tân Cương. Nhiều suy đoán cho rằng quân đội Trung Quốc có thể đã cho xây dựng một căn cứ bí mật tương tự như khu vực 51 của Mỹ và rất có thể Bắc Kinh đang cho phát triển các mẫu chiến đấu cơ và máy bay không người lái thế hệ mới ở căn cứ này. Liên quan đến khu vực 51, về cơ bản, đây là một căn cứ của không quân Mỹ nằm trong trung tâm huấn luyện và thử nghiệm Nevada, vốn được sử dụng cho các hoạt động phát triển, cũng như thử nghiệm các mẫu máy bay quân sự và các hệ thống vũ khí mới của quân đội Mỹ. Dựa trên một số hình ảnh vệ tinh, căn cứ bí mật của Trung Quốc ở Tân Cương nằm gần Ma Lan. Trước đó, nơi này từng được Bắc Kinh sử dụng để thử nghiệm vũ khí hạt nhân, với khoảng 45 vụ thử kể từ năm 1959 đến năm 1996. Phân tích hình ảnh vệ tinh, các chuyên gia quân sự đã phát hiện ra một loạt máy bay không người lái lẫn chiến đấu cơ J-16 của không quân Trung Quốc bên trong căn cứ. Việc quân đội Trung Quốc thử nghiệm các mẫu máy bay quân sự mới ở Ma Lan không phải là mới, nhưng sự xuất hiện của UAV ở đây lại cho thấy một thực tế khác. Theo các chuyên gia, nhiều khả năng Trung Quốc đang cố gắng tích hợp hệ thống điều khiển UAV lên trên các dòng chiến đấu cơ có người lái thông qua các thử nghiệm thực tế ở Ma Lan, tương tự như cách người Nga đang làm với tiêm kích tàng hình Su-57 và với mẫu UAV tàng hình S-70 Ortonic B. Các chuyên gia cũng không loại trừ khả năng Trung Quốc đang phát triển công nghệ kết nối giữa máy bay có người lái và không người lái thông qua trí tuệ nhân tạo. Quân đội Trung Quốc vẫn chưa đưa ra bất cứ bình luận nào về căn cứ bí mật ở Tân Cương. Vừa qua, Bộ Công nghiệp và Công nghệ Thông tin Trung Quốc cho biết rằng họ đã ban hành dự thảo kế hoạch hành động 3 năm để phát triển ngành công nghiệp an ninh mạng của đất nước. Ước tính lĩnh vực này có thể trị giá hơn 250 tỷ nhân dân tệ, nghĩa là tương đương 38 tỷ đô la Mỹ vào năm 2023. Dự thảo được đưa ra trong bối cảnh các nhà chức trách Trung Quốc đẩy mạnh nỗ lực soạn thảo các quy định nhằm quản lý tốt hơn việc lưu trữ, truyền dữ liệu và quyền riêng tư của người dùng. Cuối tuần vừa qua, Cục Quản lý Không gian mạng Trung Quốc đã đề xuất dự thảo quy tắc kêu gọi tất cả các công ty công nghệ có hơn 1 triệu người dùng phải trải qua các cuộc đánh giá bảo mật trước khi niêm yết ở nước ngoài. Quy định đó được đưa ra sau cuộc điều tra của gã khổng lồ gọi xe Trung Quốc Didi Chuxing vì bị cáo buộc vi phạm luật bảo mật dữ liệu. Hôm thứ Hai, 12 tháng 7, khoảng 150 nhà hoạt động người Philippines đã biểu tình bên ngoài một tòa nhà thương mại có đại sứ quán Trung Quốc ở Manila để đánh dấu kỷ niệm 5 năm ngày tòa án quốc tế ra phán quyết vô hiệu các yêu sách lịch sử của Trung Quốc trên Biển Đông. Vào ngày thứ Hai, đám đông ở Philippines đã đem theo quốc kỳ và biểu ngữ tập trung bên ngoài lãnh sự quán Trung Quốc ở thành phố Makati, tại thủ đô Manila, để tổ chức hoạt động đánh dấu 5 năm chiến thắng của nước này trong vụ kiện tại Tòa trọng tài thường trực PCA. Vào năm 2013, chính quyền cựu Tổng thống Benigno Aquino đã nộp đơn kiện lên PCA cho rằng đường chín đoạn do Trung Quốc tự vẽ ra trên Biển Đông không phù hợp với Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển năm 1982 và cần được tuyên bố là vô căn cứ.
Sau 3 năm xem xét, PCA vào ngày 12 tháng 7 2016 đã ra phán quyết tuyên bố yêu sách đường chín đoạn, bao phủ 3,5 triệu km vuông ở Biển Đông của Trung Quốc không có cơ sở pháp lý theo luật pháp quốc tế. Tuy nhiên, phán quyết của PCA không có cơ chế thi hành. Trong buổi tuần hành vào ngày 12 tháng 7 vừa qua, nhóm người không chỉ đánh dấu chiến thắng 5 năm phán quyết của PCA, mà còn chỉ trích chính quyền Tổng thống Rodrigo Duterte không hành động để thi hành phán quyết. Những người còn kêu gọi chính phủ hiện đại hóa và trao quyền cho Hải quân Philippines, Cảnh sát biển Philippines để bảo vệ các khu vực nước này tuyên bố có chủ quyền ở Biển Đông. Điện Malacañang cùng ngày ra tuyên bố cho biết chính quyền Tổng thống Duterte đã làm tất cả những gì có thể trong tranh chấp Biển Đông với Trung Quốc. Liên quan đến mối quan hệ giữa Mỹ và Triều Tiên, vừa qua thì trên trang web của Bộ Ngoại giao Triều Tiên đăng tải bài viết của nhà nghiên cứu cấp cao Kang Hyun Chol thuộc Hiệp hội Xúc tiến trao đổi kinh tế và công nghệ quốc tế Triều Tiên cho rằng Mỹ sử dụng chiêu bài viện trợ nhân đạo như là một công cụ chính trị để can thiệp vào công việc nội bộ và các vấn đề về nhân quyền của nước này. Vừa qua, nhà nghiên cứu cấp cao của Triều Tiên, ông Kang Hyun-cho cho biết, trên thực tế, nhiều quốc gia đã phải nếm trải nhiều mùi vị cay đắng khi đặt nhiều hy vọng vào viện trợ và hỗ trợ nhân đạo từ Mỹ. Nhà nghiên cứu này chỉ ra rằng, động cơ đằng sau của Mỹ trong việc liên kết viện trợ nhân đạo với vấn đề nhân quyền là nhằm hợp thức hóa sức ép lên các nước và đạt ý đồ chính trị thâm hiểm. Theo ông Kang, thế giới đang đối diện với những khó khăn kinh tế nghiêm trọng vì đại dịch Covid-19. Tuy nhiên, Mỹ lại tìm cách lợi dụng tình trạng này vì mục đích chính trị. Theo John Hap, trước đó đã có những thông tin cho rằng Mỹ có thể cân nhắc chia sẻ vaccine COVID-19 với Triều Tiên nếu nước này yêu cầu. Tuy nhiên, bài viết của nhà nghiên cứu Kang dường như phản ánh cam kết tự cường của Triều Tiên, gửi thông điệp từ chối viện trợ nhân đạo từ Washington. Vào ngày 12 tháng 7 vừa qua, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã lên án hành vi phân biệt chủng tộc trên mạng xã hội nhằm vào các cầu thủ của đội tuyển bóng đá Anh sau khi tam sư để thua đội tuyển Ý trong trận chung kết Euro 2020 vừa qua. Trong trận chung kết Euro 2020, bộ ba cầu thủ da màu của đội tuyển Anh gồm Marcus Rashford, Jadon Sancho và Bukayo Saka đều không thành công trong loạt sút luân lưu 11m trong trận đấu lịch sử này. Sau 120 phút, cả chính thức lẫn hiệp phụ hòa 1-1, đội tuyển Anh đã thất bại 3-2. Cũng chính vì thế mà vài phút sau khi cầu thủ Bukayo Saka sút hỏng luân lưu, nhiều cổ động viên quá khích đã vào tài khoản cá nhân cầu thủ này để xúc phạm anh với ngôn từ mang tính phân biệt chủng tộc. Hai cầu thủ còn lại cũng là nạn nhân của những hành động tương tự. Trên tài khoản xã hội mạng Twitter, Thủ tướng Johnson nhấn mạnh, đội tuyển Anh xứng đáng được tán dương như những người hùng, chứ không phải hứng chịu hành vi phân biệt chủng tộc trên mạng xã hội. Những người có hành vi xúc phạm các cầu thủ như vậy nên tự thấy xấu hổ về bản thân mình. Trong khi đó, Liên đoàn bóng đá Anh FA cũng kịch liệt lên án nạn phân biệt chủng tộc của các cổ động viên quá khích, khẳng định sẽ hỗ trợ tối đa các cầu thủ bị ảnh hưởng và kêu gọi các hình phạt nghiêm khắc nhất với những kẻ phân biệt chủng tộc. Nhân ngày dân số thế giới 11 tháng 7 vừa qua, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi thực hiện các nỗ lực nhằm đảm bảo quyền được chăm sóc sức khỏe sinh sản của người dân trên toàn thế giới. Trong thông điệp phát đi vào ngày 11 tháng 7, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres cho biết, nhân ngày dân số thế giới, chúng ta hãy cam kết đảm bảo quyền chăm sóc sức khỏe sinh sản của mọi người ở khắp mọi nơi. Đại dịch Covid-19 đang tiếp tục hoành hành trên thế giới của chúng ta, với những dấu mốc đáng buồn tiếp nối nhau. Ông nhấn mạnh bên cạnh tổn thất hàng triệu sinh mạng, còn có một số vấn đề ít thấy hơn như bạo lực gia đình gia tăng đáng sợ khi phụ nữ buộc phải sống cách ly cùng với những kẻ bạo hành, các phòng hội sinh vắng người do phụ nữ trì hoãn việc mang thai. Không những thế, tình trạng mang thai ngoài ý muốn do việc tiếp cận các dịch vụ tránh thai bị hạn chế cũng không ngừng gia tăng. Để chứng minh, ông dẫn số liệu cập nhật cho thấy đại dịch Covid-19 ước tính sẽ đẩy 47 triệu phụ nữ và trẻ em gái vào cảnh nghèo cùng cực. Nhiều bé gái đã nghỉ học và có thể sẽ không bao giờ trở lại trường được nữa. Ngày dân số thế giới là sự kiện thường niên nhằm nâng cao nhận thức về các vấn đề dân số toàn cầu như kế hoạch hóa gia đình, bình đẳng giới, nghèo đói, sức khỏe bà mẹ và quyền con người. Sự kiện này ra đời chính thức vào năm 1989 sau quyết định của Hội đồng Quản trị Chương trình Phát triển Liên Hiệp Quốc UNDP. Ngày dân số thế giới lấy cảm hứng từ sự kiện dân số toàn cầu ước đạt mốc 5 tỷ người vào ngày 11 tháng 7 năm 1987. Vừa qua, cảnh sát Haiti đã thông báo đã bắt giữ một nghi phạm chủ mưu vụ ám sát Tổng thống Jovenel Moïse tuần trước. Đối tượng này là ông Christian Emmanuel Sanon, 63 tuổi, quốc tịch Haiti. Nhà chức trách cáo buộc đối tượng này có mục đích chính trị trong vụ ám sát Tổng thống Moïse. Phát biểu tại cuộc họp báo có sự tham dự của một số bộ trưởng, người đứng đầu cảnh sát
quốc gia Haiti, ông Leon Charles, cho biết rằng Sanon đã đến Haiti bằng máy bay riêng hồi tháng 6 vừa qua, cùng với một số đối tượng người Colombia. Kế hoạch ban đầu của nhóm người này là bắt giữ Tổng thống Moise, nhưng sau đó đã thay đổi. Ông Charles cho biết rằng, sau khi ám sát Tổng thống Moise và bị cảnh sát truy đuổi, một nghi phạm đã liên hệ với Emmanuel Sanon. Sau đó thì Sanon liên lạc với hai đối tượng khác nghi là đồng chủ mưu vụ ám sát Tổng thống Moise. Danh tính của các nghi can này hiện chưa được tiết lộ. Bộ trưởng Ngoại giao Litva ông Gabrielius Landsbergis cho biết rằng hôm thứ Hai 12 tháng 7, Liên minh châu Âu nên xem xét vòng trừng phạt thứ 5 đối với Belarus vì chính phủ nước này đang tìm cách đưa người di cư từ nước ngoài vào khối một cách bất hợp pháp. Và ông Landsbergis cũng cho rằng việc sử dụng người tị nạn như một vũ khí chính trị như vậy là một điều không thể chấp nhận được. Ngoại trưởng Litva Gabrielius Landsbergis cho biết khi ông đến dự cuộc họp với các đối tác EU rằng khi người tị nạn được sử dụng như một vũ khí chính trị, tôi sẽ nói chuyện với các đồng nghiệp của mình để EU đưa ra một chiến lược chung, ngụ ý là đưa ra nhiều biện pháp trừng phạt hơn. Litva đã bắt đầu xây dựng hàng rào dài 550 km ở biên giới với Belarus vào thứ Sáu tuần trước, sau khi cáo buộc chính quyền Belarus đưa hàng trăm người di cư chủ yếu là người Iraq và Litva. Cơ quan bảo vệ biên giới của Liên minh châu Âu Frontex hôm thứ Hai cho biết họ sẽ cử thêm các sĩ quan, xe tuần tra và chuyên gia để tiếp cận người di cư, để thu thập thông tin về các mạng lưới tội phạm liên quan đến Litva. Vừa qua, các nhân viên lực lượng đặc biệt Afghanistan đã tập trung trong một buổi cầu nguyện ngắn dọc theo một đường cao tốc hoang vắng ở tỉnh Kandahar, miền nam của Afghanistan, trước khi bắt đầu nhiệm vụ chiến đấu tại đây, nơi các tay súng Taliban và nhân viên an ninh Afghanistan đã đụng độ nhiều giờ trước đó. Các nhân viên của lực lượng đặc biệt Afghanistan đã tập trung trong một buổi cầu nguyện ngắn dọc theo một đường cao tốc hoang vắng ở tỉnh Kandahar, miền nam Afghanistan, trước khi bắt đầu nhiệm vụ chiến đấu tại đây, nơi các tay súng Taliban và nhân viên an ninh Afghanistan đã đụng độ nhiều giờ trước đó. Kandahar là một trong nhiều khu vực chứng kiến sự gia tăng các hành vi hung hăng của Taliban trong thời gian gần đây. Đó là lý do tại sao các lực lượng đặc biệt đã được cử đến, và giờ trước đó, quân nổi dậy đã cố gắng chiếm khu vực này, tung ra các loại súng nhập vai và súng máy hạng nặng vào lực lượng an ninh Afghanistan và cảnh sát địa phương. Các lực lượng đặc biệt của Afghanistan đã rất kiên cường trong trận chiến, đặc biệt là trong vài tuần qua, họ đã phải liên tục di chuyển từ khu vực này sang khu vực khác khi họ được gọi đến để ứng phó với các cuộc tấn công của Taliban. Theo Taiwan News, cựu Tổng tham mưu trưởng Đài Loan Lee Si-min và Cộng sự nghiên cứu dự án 2049 Eric Lee gần đây đã xuất bản một bài báo trên ABC. Trong đó thì các chuyên gia này đã khuyến nghị Mỹ giúp Đài Loan tái cấu trúc và thực hiện chiến lược quốc phòng của hòn đảo. Trong phần quan điểm có tiêu đề mối đe dọa Trung Quốc xâm lược Đài Loan đang gia tăng mỗi ngày, cựu Tổng tham mưu trưởng Đài Loan Lee Si-min và Cộng sự nghiên cứu dự án 2049 Eric Lee cho rằng Trung Quốc đã trở thành một đối thủ cạnh tranh quân sự của Mỹ và là thách thức chiến lược lớn nhất duy nhất mà Washington phải đối mặt. Cả hai còn nhấn mạnh rằng các quan chức Mỹ đã mất cảnh giác trước sự hiện đại hóa quân sự nhanh chóng của Bắc Kinh và thậm chí là không thể đánh giá chính xác khi nào Trung Quốc sẽ xâm lược Đài Loan. Các chuyên gia cho rằng sự mất cân bằng quân sự giữa Đài Loan và Trung Quốc làm tăng khả năng xảy ra xung đột trên eo biển Đài Loan. Do đó, hòn đảo phải nhanh chóng tăng cường khả năng chiến đấu tập trung vào chiến tranh phi đối xứng để khiến Bắc Kinh phải suy nghĩ kỹ về việc tấn công. Các nhà phân tích khuyến nghị rằng Hoa Kỳ nên ưu tiên sự sẵn sàng quốc phòng của Đài Loan và làm việc với Đài Bắc để khẩn trương cải cách và thực hiện chiến lược quốc phòng của họ. Đồng thời, Washington nên thành lập một nhóm làm việc chung Mỹ-Đài Loan, tập trung vào việc thiết lập khái niệm phòng thủ tổng thể. Các chuyên gia đề nghị Mỹ nên tích trữ vũ khí và các thiết bị quốc phòng quan trọng khác, có thể tăng cường khả năng sẵn sàng phòng thủ của Đài Loan. Họ cũng cảnh báo rằng một cuộc tấn công của Trung Quốc vào Đài Loan ngày càng có khả năng xảy ra và có thể gây ra những hậu quả kinh tế và quân sự toàn cầu. Vào ngày 12 tháng 7 vừa qua, Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern cũng đã thông báo kế hoạch tổ chức một cuộc họp khẩn trực tuyến của lãnh đạo các nền kinh tế thành viên Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC trong tuần này. Chương trình nghị sự tập trung thảo luận các biện pháp ứng phó với đại dịch Covid-19 và tác động của dịch bệnh đối với nền kinh tế. Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern sẽ chủ trì hội nghị cấp cao thường niên APEC vào tháng 11 tới dưới hình thức trực tuyến. Tuy nhiên, bà triệu tập một cuộc họp không chính thức của các nhà lãnh đạo APEC vào ngày 16 tháng 7 tới để tìm giải pháp khẩn cấp cho cuộc khủng hoảng dịch Covid-19.
Bà Ardern cho biết cuộc họp sắp tới sẽ thảo luận các vấn đề như triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19, các biện pháp bảo vệ việc làm và nền kinh tế. Trong tuyên bố, Thủ tướng Ardern nêu rõ đây là lần đầu tiên trong lịch sử APEC lãnh đạo các nền kinh tế thành viên có một cuộc họp bổ sung. Điều này phản ánh mong muốn của các nhà lãnh đạo APEC cùng nhau vượt qua đại dịch COVID-19 và khủng hoảng kinh tế. Tuyên bố nhấn mạnh trong năm qua, các nền kinh tế APEC đã ghi nhận sự suy giảm mạnh nhất kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai, với 81 triệu việc làm bị mất. Do đó, một phản ứng chung là rất quan trọng để thúc đẩy nhanh sự phục hồi kinh tế cho khu vực. Theo Reuters, khí metan, nguyên nhân lớn nhất gây ra biến đổi khí hậu sau carbon dioxide CO2, đang được thải ra từ các nhà máy khí đốt trên khắp Liên minh châu Âu. Theo tổ chức phi lợi nhuận CATF, lượng khí metan này đã ngấm vào bầu khí quyển tại 123 điểm khai thác dầu khí ở Áo, Cộng hòa Séc, Đức, Hungary, Ý, Ba Lan và Romania trong năm nay. Khí metan, nguyên nhân lớn nhất gây ra biến đổi khí hậu sau carbon dioxide CO2, là thành phần chính của khí tự nhiên và mạnh hơn CO2 hơn 80 lần trong không khí. Hiện tại, EU không quy định việc phát thải khí metan trong lĩnh vực năng lượng, có nghĩa là các công ty điều hành các địa điểm được tổ chức phi lợi nhuận CATF khảo sát không vi phạm luật vì rò rỉ loại khí thải này. Trong khi một số quốc gia thành viên yêu cầu các công ty báo số lượng khí thải, tuy nhiên việc này không mang tính bắt buộc và cũng không có cơ chế xử phạt. Nhận thấy điều đó không khả quan, trong năm nay, EU đã đề xuất luật để buộc các công ty dầu khí phải giám sát và báo cáo lượng khí metan phát thải, cũng như cải thiện việc phát hiện và sửa chữa các chỗ rò rỉ. Thưa quý vị, cư dân sống ở miền Tây nước Mỹ đang phải sống trong một không khí khắc nghiệt kỷ lục tại thành phố Las Vegas, bang Nevada. Nhiệt độ có thể vượt kỷ lục 47,2 độ C, trong khi tại công viên quốc gia thung lũng chết, nhiệt độ đã chạm ngưỡng đến 54 độ C, gần sát mức nhiệt kỷ lục từng được ghi nhận trên trái đất và tiếp tục trở thành một trong những điểm nóng nhất trên hành tinh xanh. Nhiệt độ dự kiến sẽ cao hơn khoảng 10 độ C so với mức bình thường vào thời điểm này của hàng năm. Cục Khí tượng Quốc gia NWS đã cảnh báo mức nguy cơ rất cao về tình trạng nắng nóng với những vấn đề sức khỏe liên quan. Đợt nắng nóng tuần trước đã làm gần 200 người tại hai bang Tây Bắc của Mỹ là Oregon và Washington tử vong, trong khi tại tỉnh British Columbia của Canada có khoảng 500 ca tử vong. Và cũng liên quan đến nhiệt độ nóng lên bất thường tại Canada, theo các nhà nghiên cứu, ước tính đã có khoảng 1 tỷ động vật biển bao gồm trai và sao biển đã chết sau một đợt nắng nóng kỷ lục dọc theo bờ biển Thái Bình Dương của Canada vào cuối tháng 6, gây quan ngại về tầm ảnh hưởng của nó đối với một hệ sinh thái vốn không quen đối với các hiện tượng thời tiết khắc nghiệt này. Những đợt nắng nóng gần đây đang khiến một số vùng biển ở Thái Bình Dương của Canada thành một sa mạc nóng đổ lửa. Trên đảo Denman của Pennet Sound, những con trai và sao biển đang được vớt lên khỏi mặt nước, tuy nhiên chúng đã chết trước đó. Tại khu vực bờ biển Salish xung quanh, hàng chục nghìn con hầu và động vật có vỏ cũng bị chết ngay dưới nước. Trong khi đó, tại thị trấn Lytton, nằm ở miền Tây Canada cũng đã trở thành một chảo lửa đáng sợ. Tuần trước, thị trấn này đã trở thành nơi có nhiệt độ cao nhất từ trước tới nay tại Canada. Đợt nắng nóng chưa từng có kéo dài hơn một tuần đã giết chết hàng trăm người và gây ra hơn 240 vụ cháy rừng trên khắp British Columbia. Cách Vancouver khoảng 250 km, các nhà khoa học đã cảnh báo trong nhiều thập niên rằng biến đổi khí hậu sẽ khiến các đợt nắng nóng diễn ra thường xuyên và khốc liệt hơn. Đó là một thực tế đang diễn ra không chỉ ở Canada mà còn ở nhiều khu vực ở Bắc bán cầu. Cũng như một số khu vực ở Mỹ và Canada, hiện Nga cũng đang phải trải qua tiết trời nắng nóng khắc nghiệt khi nền nhiệt độ tại quốc gia này đã tăng cao hơn mức trung bình 10 độ C vào tháng 6, tháng 7, với nhiệt độ được ghi nhận cao nhất là 32 độ C. Tuy nhiên, người dân Nga lại có vẻ khá thích thú với nền nhiệt này. Họ đã tranh thủ thời gian nghỉ ngơi để phơi mình dưới ánh nắng mặt trời tại các đài phun nước trong thành phố. Theo ghi nhận của Đài Khí tượng Quốc gia Nga, trong vài ngày trở lại đây, thành phố Moscow cũng đã ghi nhận sự gia tăng nhiệt độ cao kỷ lục. Trong khi đó, Phần Lan, một quốc gia láng giềng, cũng đang phải trải qua đợt nắng nóng kéo dài khắc nghiệt tương tự. Một thông tin thú vị khác, thưa quý vị, đã có tòa nhà chọc trời cao nhất thế giới và trung tâm mua sắm lớn nhất thế giới, Dubai, tiếp tục khiến cho công chúng trầm trồ khi vừa mở cửa bể bơi sâu nhất thế giới. Với độ sâu đáng kinh ngạc là 60 m, bể bơi sâu nhất thế giới Deep Dive Dubai đã đánh bại được kỷ lục của Deep Sport ở Ba Lan với độ sâu là hơn 45 m. Bể bơi này có thể chứa được 14 triệu lít nước ngọt, bằng thể tích của 6 bể bơi cỡ Olympic và lớn hơn ít nhất 4 lần so với bất kỳ một bể bơi lặn nào trên thế giới. Được kỷ lục Guinness Thế giới công nhận danh hiệu bể bơi sâu nhất để lặn vào ngày 27 tháng 6. Hiện tại bể bơi chỉ mở cửa cho khách nhận được giấy mời nhưng sẽ mở cửa cho công chúng vào cuối năm nay.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.